Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 222, sau khi Thạch Hạo xuất hiện, Phong Hành Thiên như phát tiết, hắn lập tức thi triển ra công pháp tà đạo tấn công anh ấy. Tuy nhiên, Thạch Hạo rất nhanh đã phóng ra bức tranh lục đạo luân hồi để chiếm với bí pháp tà ma ngoại đạo kia. Chẳng mấy chốc, khí tức tà ma ngoại đạo đã nhanh chóng bị bức tranh lục đạo luân hồi của Thạch Hạo tiêu trừ đi hết. Cuối cùng là bù một tiếng, toàn bộ khói đen bắn ra tứ phía rồi biến mất. Tới đây, cái tên Phong Hành Thiên như tẩu hỏa nhập ma. Ngay lập tức hắn ta gầm lên, sau lưng hắn, mặt đất trồi lên một cây cột mang theo khí tức hắc ám và tà dị tỏa ra xung quanh nơi này. Giờ khắc đó, mặt đất nơi đây như rung động, từng gợn sóng đỏ rực tản ra, làm Thạch Hạo cũng phải nhíu mày vì khí tức của nó. Còn tên Phong Hành Thiên, càng lúc hắn ta càng bị khí tức hắc ám kia điều khiển và đi sâu vào trong não của hắn, chiếm lấy toàn bộ thể xác và tâm trí. Nhìn hắn như vậy, Thạch Hạo lại một lần nữa thi triển bức tranh lục đạo luân hồi để áp chế tên kia và khu trừ đi toàn bộ khí tức tà đạo trên người hắn. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy bù một tiếng, hai luồng khí tức đối đầu lẫn nhau, từng luồng kinh khí không ngừng bạo phát. Tới đây, Thạch Hạo lại tiếp tục thi triển những loại pháp môn khác, gia tăng công kích, khiến tên Phong Hành Thiên dần yếu thế. Cuối cùng là một vụ nổ diễn ra, Phong Hành Thiên bị hất bay ngược về phía sau, trên miệng hắn lập tức thổ huyết, toàn thân run rẩy. Thấy vậy, bàn tay Thạch Hạo khẽ động, một luồng áp lực mang theo uy áp lập tức ập xuống người tên kia, khiến hắn ta không thể đứng dậy nổi. Và cũng đúng vào lúc đó, bên trong một cái hồ nhỏ trước mắt Thạch Hạo đột nhiên hiện lên một làn sương mù, bên trong mơ hồ có một con hồ điệp. Đến đây, trên đầu Thạch Hạo, Hoàng Điệp vốn ngủ say cũng mơ hồ có động tĩnh. Thế nhưng, bất ngờ từ phía sau họ, một thanh âm vang lên nói: "Ngươi cũng khá lắm, không ngờ Lục Đạo Thiên Công lại một lần nữa xuất hiện trên thế gian." Dứt lời, một thân ảnh trung niên xuất hiện. Sau đó, lão ta gầm lên, trên người kinh khí bạo phát lập tức ập xuống người Thạch Hạo cùng hai người bên cạnh anh ấy, khiến họ không thể đứng vững. Nhìn lão, tên Phong Hành Thiên mừng rỡ bởi vì hắn nhận ra đây là lục thúc phong chiêu của mình. Cứ thế, hai người này trao đổi với nhau. Một hồi sau, lão trung niên kia mới nhìn về phía ba người Thạch Hạo và võ mồm cùng ba người họ. Đáng tiếc, vài lời dọa nạt với nam chính chỉ là vô nghĩa. Ngay lập tức, anh ấy lấy ra vạn linh đồ vàng chói rồi ném về phía trước. Nhất thời, kinh khí từ nó tỏa ra đã liền phá tan đi áp lực đang đè xuống. Nhìn Thạch Hạo dám bật mình, lão giả kia tức giận lập tức động thủ. Trong tay, một luồng kinh khí cũng ầm ầm bạo phát tỏa ra xung quanh. Chỉ trong nháy mắt, không trung như xuất hiện dị tượng kinh người. Trên đỉnh đầu của lão giả kia, một bông hoa sen đại đạo hiện ra. Tích tắc qua đi, chỉ thấy từng luồng khí màu tím đen bạo phát ra xung quanh. Ngay lập tức, lão già kia phóng ra một luồng ánh sáng, đánh thẳng về phía vạn linh đồ đang từ từ hóa khổng lồ trước mắt. Khoảnh khắc va chạm, một tiếng nổ ầm vang bạo phát ra xung quanh. Trước áp lực tới từ công kích của tên kia, ba người Thạch Hạo cũng phải đồng thời hợp lực truyền năng lượng vào vạn linh đồ để gia tăng sức mạnh cho nó. Cứ thế, nơi đây rung động kịch liệt, đất đá không ngừng rơi xuống. Cuối cùng là bùm một tiếng, công kích của lão già kia bị phá tan. Đến đây, lão già không chơi đùa nữa, trên đầu của lão, những đóa hoa sen lập tức tụ lại, khí tức khủng bố mang theo dị tượng ngập trời tản ra. Thế nhưng cũng đúng vào lúc ấy, trên đầu Thạch Hạo, Hoàng Điệp nó lại đột nhiên bay ra, rồi từ từ cùng con cổ điệp trong sương mù lúc trước hợp lại. Nhất thời vào lúc đó, nó như hòa quyện vào nhau, rồi truyền toàn bộ sức mạnh cho Thạch Hạo, khiến anh ấy trở nên sung mãn hơn. Đứng giữa đất trời, lấy hư ảnh cổ điệp và Hoàng Điệp làm trung tâm, Thạch Hạo như được nó bao phủ chậm rãi mở hai mắt, khí tức khủng bố bạo phát. Giờ khắc đó, chỉ cần cổ điệp khổng lồ vẫy nhẹ hai cánh, nó liền hất bay tên Cổ Phong đang thi triển toàn lực trước mắt, khiến lão hoảng hốt. Ngay lập tức, lão ta định dùng toàn lực lao lên thì Hoàng Điệp nó đã há mồm, phun ra một luồng kinh khí bảy màu, một lần nữa đánh bay hắn, khiến Cổ Phong thổ huyết. Chẳng những vậy, trúng một đòn này, cơ thể hắn còn có dấu hiệu tan vỡ. Sau đó là bùm một tiếng, thân thể nổ tung, rồi tan biến trong hư không chẳng còn dấu vết. Đến đây, cổ diệp cũng tách ra rồi từ từ biến mất vào trong làn sương mù khi nãy, chỉ thấy Hoàng Điệp phóng người đuổi theo nó mà thôi. Thấy thế, Thạch Hạo cũng không truy đuổi mà nhìn về phía tên Phong Hành Thiên, nháy mắt, Đại La Tinh kiếm xuất hiện trên tay. Ngay sau đó, anh ấy cũng liền một kích lấy mạng đối thủ, khiến thân thể tên kia nổ tung. Từ trong khói bụi, một tấm bảo mệnh phù chứa nguyên thần bay ra. Đáng tiếc, hai người Yêu Nguyệt và Huyền Công đã ra tay ngăn nó lại. Bởi vậy, Thạch Hạo chỉ cần đơn giản thu lấy nó rồi bóp nát, Phong Hành Thiên tiêu đời. Cùng lúc đó, ở một nơi khác, ba người Tần Hạo đang ở trong chiến trường cũng gặp phải nguy hiểm lớn khi lúc này đám yêu ma quỷ quái từ đâu lại phát sinh dị động. Giờ khắc đó, khắp nơi đã ngập tràn một mảnh hắc ám. Trở lại với Thạch Hạo, sau khi lấy mạng Phong Hành Thiên, hai người Yêu Nguyệt công chúa cũng biết ý lập tức rời đi. Đến đây, Hoàng Điệp mới từ từ bay ra, nó nói cho Thạch Hạo biết mình đã hấp thu hết khí tức tiên đạo từ cổ điệp, bởi vậy phải ngủ đông. Nói rồi, nó lại hóa nhỏ rồi ngủ say cạnh đả thần thạch, khiến Thạch Hạo chỉ biết cười trừ. Và liệu rằng tiếp theo sẽ còn biến cố gì xảy ra? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!